Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé nấm dép lơ xinh xinh như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình hai màu len nha, màu xanh lá cây đậm và màu xanh lá cây nhạt. Kim móc mình sử dụng kim móc 2.5mm, kéo cắt len, kim khâu len, kim đánh dấu, một cặp mắt 4mm và một ít bông gòn bi để mình nhồi thú nha. Bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Mình sẽ móc từ dưới đi lên nha, không giống như các bé nấm kia thì mình sẽ móc từ trên xuống. Bây giờ mình móc từ dưới đi lên. Đầu tiên mình sẽ sử dụng xanh lá cây nhạt. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật, lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó mình sẽ kéo khít cái vòng tròn này lại nha, trượt mũi vào trong móc đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V nha, mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn chung chân. Mũi móc đơn đầu tiên đánh dấu lại, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc đó nữa. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc cuối cùng 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào trong mũi đầu tiên, kéo khít cái vòng tròn này lại nữa nha. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 mình sẽ móc vào chân móc đầu tiên này một mũi móc đơn, đánh dấu lại. Ở hàng này mình sẽ móc là 1x 1V nha. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân. Sau khi móc xong hàng số 3 thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn, trượt mũi vào chân móc đầu tiên, qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V nha, mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc 1x 1V 1x nha. Đầu tiên mình móc một mũi móc đơn, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân,
chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân, chân móc cuối cùng sẽ là một mũi móc đơn. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 mình sẽ lên một mũi móc xích. Hàng số 5 9 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy là mình có 5 cái vòng dây trên kim nha. Mình kéo len qua hết 5 cái vòng dây này luôn. 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn. Một, 2 3 4 5. Mình sẽ lặn nó ra nha. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Đầu tiên mọi người sẽ lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp nữa. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sau khi móc xong hàng số 5 thì mình cũng sẽ có 24 cái chân mũi nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 6 lên một mũi móc xích. Hàng số 6 và hàng số 7 mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 7 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 8 lên một mũi móc xích. Hàng số 8 8 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1, đánh dấu lại. 2 3 4
5 6 7 8. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp nha. Đầu tiên mọi người cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Như vậy mình cũng có 5 cái vòng dây trên kim nha, mình kéo len qua hết luôn. 8 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6 7 8. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc một mũi hạt bắp. Đầu tiên mình cũng lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim. Mình cũng sẽ có 5 cái vòng dây trên kim như vậy nha. Mình kéo len qua hết luôn. Mình được một mũi hạt bắp thứ hai. Các chân móc còn lại mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng sẽ có 24 cái chân móc nha, trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Qua hàng số 9 lên một mũi móc xích. Hàng số 9 đến hàng số 11 mỗi chân móc một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 24 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ đổi qua len màu xanh lá cây nha. Kéo cái vòng này lên một chút, đâm kim qua 2 cái cạnh này nha. Đâm kim qua 2 cạnh này. Kéo cái len màu xanh lá cây qua. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên luôn nha. Lên 2 mũi móc xích. Móc vào cái chân móc đầu tiên này 5 mũi kép đơn chung chân nha. Kéo cái vòng len này qua, cắt bớt đi nha. Móc vào đây 5 mũi kép đơn chung chân. Một, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên này nha. Kẹp luôn cái sợi thừa vào nha. 2 3
4, 5. Kéo cái len này lên, tháo cái kim đánh dấu ra, đâm kim vào cái mũi đầu tiên, đưa cái vòng len này vào cái kim móc nè, kéo cái vòng len này qua bên cái mũi móc luôn, lên một mũi móc xích. Trong móc tiếp theo mình cũng sẽ móc 5 mũi kép đơn chung chân để tạo thành một mũi hạt bắp giống như vậy nha. Một nè, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2, 3, 4, 5. Tháo cái kim đánh dấu ra, đâm kim móc vào, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Như vậy là mình đã được 2 mũi hạt bắp rồi nha. Bỏ qua một chân móc, mình sẽ bỏ qua cái chân móc này, móc vào chân móc này nha. Bỏ qua đây, móc vào đây, 5 mũi kép đơn chung chân. 2, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên để mọi người dễ thấy nha. 3, 4, 5. Tháo kim đánh dấu ra, kéo cái vòng này qua, lên một mũi móc xích. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc 5 mũi kép đơn chung chân để tạo mũi hạt bắp. 1, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5. Tháo kim đánh dấu ra, đâm kim vào cái mũi móc mà mình vừa tháo kim đánh dấu, kéo cái vòng len này qua, móc lên một mũi móc xích. Trong mũi tiếp theo mình sẽ móc tiếp 5 mũi kép đơn chung chân để tạo mũi hạt bắp. 1, đánh dấu lại cho dễ thấy nha. 2, 3, 4, 5. Tháo kim đánh dấu ra, đâm kim móc vào, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Bỏ qua một chân móc, bỏ qua chân móc này, móc vào cái chân móc này nha. Móc vào chân móc này 5 mũi kép đơn chung chân để tạo mũi hạt bắp. 1 nè, đánh dấu lại. 2, 3, 4, 5. Tháo kim đánh dấu ra, đâm kim vào, kéo vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Chân móc tiếp theo mình sẽ móc tiếp một mũi hạt bắp với 5 mũi kép đơn chung chân nha.
1, đánh dấu lại, 2, 3, 4, 5, tháo kim đánh dấu ra, đâm kim móc vào, kéo cái sợi len này qua, lên một mũi móc xích. Trong móc tiếp theo mình sẽ móc tiếp một mũi hạt bắp với 5 mũi kép đơn chung chân nha. 1, đánh dấu là cái mũi đầu tiên này, 2, 3, 4, 5, tháo kim đánh dấu ra, đâm kim móc vào cái mũi đầu tiên, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Ở cái hàng số 12 mình móc mũi hạt bắp thì đầu tiên mình sẽ chia một cụm ra nha. Mình sẽ móc trước là 2 mũi hạt bắp cho 2 cái chân mũi đầu tiên, sau đó bỏ qua một mũi, móc 3 mũi hạt bắp cho 3 chân mũi tiếp theo, sau đó bỏ qua một mũi, móc 3 mũi hạt bắp, bỏ qua một mũi, móc 3 mũi hạt bắp, sau đó bỏ qua một mũi, móc 3 mũi hạt bắp, lặp lại 5 lần cho đến cuối hàng. Thì ở đây mình sẽ còn một mũi hạt bắp cuối cùng nha, cộng với 2 mũi hạt bắp lúc đầu là sẽ được 3 mũi hạt bắp nha. Rồi bây giờ mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng rồi thì mình sẽ trượt mũi vào cái khoảng trống của 2 mũi hạt bắp nha. Móc vào đây một mũi trượt, lên hàng số 13, lên 3 mũi móc xích, móc vào cái khoảng trống mà mình vừa trượt mũi á, 5 mũi kép đơn nha. 1, 2, đánh dấu là cái mũi kép đơn đầu tiên, 3, 4, 5. Mình cũng làm tương tự như cái hàng ở dưới nha, kéo cái len qua, lên một mũi móc xích, móc vào khoảng trống tiếp theo một mũi hạt bắp. Ở hàng số 13 thì mình sẽ móc vào mỗi khoảng trống là một mũi hạt bắp nha. Đánh dấu là cái mũi kép đơn đầu tiên, 2, 3, 4, 5. Tháo kim đánh dấu ra, đâm kim xuống, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Khoảng trống tiếp theo mình cũng sẽ móc một mũi hạt bắp, cứ mỗi khoảng trống là một mũi hạt bắp nha. Rồi cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Mình sẽ có được 18 cái mũi hạt bắp nha. Mọi người không có khó thấy thì mình sẽ đánh dấu là cái mũi đầu tiên, 3, 4, 5. Tháo kim đánh dấu ra, đâm kim vào đó, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Khoảng trống tiếp theo 5 mũi kép đơn chung chân để tạo mũi hạt bắp. 1, 2,
đánh dấu là cái mũi đầu tiên để cho mình dễ thấy. 3 4 5. Đâm kim vào cái mũi đầu tiên, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha, mình sẽ có được 18 cái mũi hạt bắp nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ trượt mũi vào cái khoảng trống giữa hai cái mũi hạt bắp nha. Qua hàng số 14. Hàng số 14 thì mình sẽ lên 3 mũi móc xích. 2 3. Móc vào cái khoảng trống này 5 mũi kép đơn nha. 1. Đánh dấu lại cái mũi kép đơn đầu tiên. 2 3 4 5. Mình cũng tạo mũi hạt bắp giống như hai hàng trước nha. Lên một mũi móc xích, bỏ qua cái khoảng trống đầu tiên, móc vào khoảng trống thứ hai một mũi hạt bắp nữa. 1. Đánh dấu lại. 2 3 4 5. Tạo một mũi hạt bắp, lên một mũi móc xích, bỏ qua khoảng trống đầu tiên này, móc vào khoảng trống thứ hai một mũi hạt bắp. 1. Đánh dấu là cái mũi kép đơn đầu tiên. 2 3 4 5. Đâm vào cái mũi đầu tiên, kéo cái sợi len qua, lên một mũi móc xích, bỏ qua khoảng trống tiếp theo, móc vào khoảng trống thứ hai một mũi hạt bắp. 1 2 3 4 5. Mọi người cứ móc một mũi hạt bắp, sau đó bỏ qua một cái khoảng trống, móc vào khoảng trống tiếp theo một mũi hạt bắp. Mọi người lặp lại như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình còn một cái khoảng trống cuối cùng này, mình sẽ không móc vào đây nha, mình sẽ bỏ vào cái khoảng trống này luôn, trượt mũi vào cái khoảng trống ở bên cái mũi hạt bắp đầu tiên này nha. Lên 3 mũi móc xích. Bây giờ mình sẽ tiến hành nhồi gòn vào nha. Mình sẽ nhồi vào cái phần thân nhiều một chút, và cái phần súp lơ ở trên đây mình sẽ nhồi ít gòn thôi nha, để nó không có bị lồ gòn ra ngoài á. Sau khi nhồi gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha. Đâm kim vào cái khoảng trống, móc lên 5 mũi kép đơn. 1 2 3 4
5. Đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, kéo cái vòng len này qua, lên một mũi móc xích, bỏ qua khoảng trống tiếp theo, móc vào khoảng trống thứ hai, 5 mũi kép đơn để tạo mũi hạt bắp. 1 2 3 4 5. Đâm kim vào mũi kép đơn đầu tiên, kéo các len qua, lên một mũi móc xích, bỏ khoảng trống tiếp theo, móc vào khoảng trống thứ hai, một mũi hạt bắp với 5 mũi kép đơn. 1 2 3 4 5. Bỏ khoảng trống tiếp theo, móc vào khoảng trống thứ hai. Mình sẽ lấy bớt len ra nha, lấy bớt một chút len ra để móc nó không có bị vướng len á. Một, 2 3 4 5. Kéo cái vòng len qua, lên một mũi móc xích. Cái mũi cuối cùng thì mình cũng bỏ qua cái khoảng trống này, móc vào cái khoảng trống này nha. Một, 2 3 4 5. Sau đó trượt mũi vào cái khoảng trống đầu tiên, kết thúc hàng luôn. Chừa một đoạn để mình khâu nha. Mình sẽ khâu giống như là mình khâu hoa tulip nha, mình đâm qua đây. Đâm ngược về, đâm qua đây. Rồi, như vậy là mình đã khâu xong nha. Bây giờ mình giấu sợi luôn, đâm kim xuống dưới để mình giấu đi nha. Cắt cái len thừa đi. Bây giờ mình sẽ gắn mắt nha. Mắt thì mình sẽ gắn giữa hàng 8 và 9. Đây là mình đếm từ dưới lên nè, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Giữa hàng 8 và 9 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ gắn vào đây. Hai mắt sẽ cách nhau 4 mũi móc, 1 2 3 4. Mình sẽ gắn vào hai bên như vậy nha. Sau khi gắn mắt xong thì mình cũng đã hoàn thành bé nấm súp lơ rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.